hai kịch bản thị trường bất động sản từ nay cho tới 2021. Hello, xin chào anh chị và các bạn. Chào mừng anh chị và các bạn đến với kênh YouTube của Nguyễn Đức Nhân. Thì ngày hôm nay Đức Nhân muốn chia sẻ cho anh chị và các bạn hai cái nhận định thị trường trong trường hợp là dịch Covid được kiểm soát hoặc là không được kiểm soát trong thời gian sắp tới, thì nó sẽ ảnh hưởng tới cái quá trình đầu tư cũng như là quyết định đầu tư của anh chị và các bạn trong thời gian sắp tới. Bài viết này cực kỳ hay và xúc tích, thì mong anh chị và các bạn theo dõi từ đầu tới cuối để đưa ra những cái nhận định riêng của anh chị và các bạn. Xin mời theo dõi ạ. Sau khi cơn sốt đất dịu xuống, nhiều chuyên gia trong ngành cho rằng rất khó đoán định rõ ràng thị trường bất động sản trong thời gian tới do hiện tại thị trường vẫn đang chịu tác động từ dịch Covid-19 diễn biến phức tạp. Tuy nhiên, diện mạo về một cơn sốt đất tiếp theo rất có thể xảy ra nếu dòng tiền NDT lại tiếp tục chuyển đổi từ các kênh đầu tư khác sang bất động sản vốn vẫn là kênh được đa số NDT ưa chuộng, tìm kiếm lợi nhuận bền vững. Bất động sản được dự báo sẽ tiếp tục hút dòng tiền nóng từ chứng khoán nhằm hiện thực hóa tài sản theo một số chuyên gia. Hiện nay, khi chứng khoán đang nóng, thì dòng tiền của NDT bất động sản có thể chuyển tạm thời sang kênh đầu tư này. Tuy nhiên, cũng giống như các đợt trước đây, dòng tiền của NDT sẽ tiếp tục đổ vào bất động sản khi đã thu được khoản lợi khá từ các kênh khác, trong đó có chứng khoán. Bởi đa số NDT trên thị trường có lượng khá lớn đến từ NDTF0, vẫn xác định bất động sản là kênh đầu tư có biên lợi nhuận lớn, xác định đầu tư trong trung dài hạn. Theo đó, dự báo thời gian tới, bất động sản vẫn có thể nóng lên. Như thời điểm trước Tết, trên thị trường bất động sản có đến 30-40% các NDT từ lĩnh vực khác và NDTF không tham gia thị trường. Đây chính là các đối tượng góp phần làm nóng thị trường bất động sản giai đoạn sau Tết Nguyên đán. Kịch bản này có thể sẽ được lặp lại vào thời điểm cuối năm nay hoặc đầu năm 2022. Theo một đại diện doanh nghiệp bất động sản, quan sát thị trường đầu tư 2 thập niên qua, trong rất nhiều giai đoạn thăng trầm, hai kênh này đều có sự liên thông. Theo đó, dòng vốn bùng nổ từ kênh chứng khoán có xu hướng dừng chân ở thị trường bất động sản để chốt lời, còn gọi là xu hướng hiện thực hóa tài sản. Tương tự, nếu thị trường chứng khoán có biến động tiêu cực, nhà đầu tư tài chính nhiều khả năng quay lại thị trường địa ốc để tìm một bến đỗ an toàn hơn. Các dòng vốn mỏng, ngắn hạn thường cập bến thị trường chứng khoán, vàng hay ngoại tệ vì các kênh này có tính linh hoạt cao và vốn ít cũng rất khó tiếp cận các tài sản nhà đất. Việc lựa chọn kênh đầu tư nào sẽ phụ thuộc khẩu vị, nguồn lực cũng như kỳ vọng và sự am hiểu của nhà đầu tư. Tuy nhiên, với nhà đầu tư có dòng vốn lớn, họ có thể chia trứng thành nhiều rổ và khó cưỡng được sức hấp dẫn của bất động sản vì tỷ suất sinh lời cao, ít biến động nhanh theo phiên hoặc theo ngày, đồng thời là một kênh trú ẩn tương đối an toàn. Có thể sau khi chứng kiến những phiên hoảng loạn của thị trường chứng khoán, các dòng vốn lớn có thể sắp xếp lại trật tự ưu tiên, chuyển hướng vào bất động sản nhiều hơn. Tâm lý nhà đầu tư vẫn thích giữ tiền an toàn trong tài sản và nhiều dữ liệu thống kê đã chứng minh, trong dài hạn 5-10 năm tỷ suất lợi nhuận của nhà đất luôn cao hơn rất nhiều so với các kênh đầu tư khác, vị doanh nhân này nhấn mạnh. Nhiều dự đoán, dòng tiền từ chứng khoán và các kênh đầu tư khác tiếp tục đổ vào bất động sản. Ông Mai Đức Toàn, giám đốc khối kinh doanh và tiếp thị tập đoàn CNT Group cho rằng, từ giờ đến cuối năm, thị trường bất động sản vẫn khó đoán định, nhưng hoàn toàn có thể xảy ra những đợt sốt đất cục bộ tiếp theo nếu như các địa phương trên cả nước có thông tin tốt về quy hoạch và hạ tầng. Nếu dịch được kiểm soát, thị trường giữa năm đến cuối năm sẽ bật dậy, phục hồi và sôi nổi. Tuy nhiên sẽ không thể bằng giai đoạn đầu năm, ông Toàn nhấn mạnh. Theo ông Toàn, không riêng gì thị trường bất động sản, các lĩnh vực khác đều trong trạng thái nín thở chờ diễn biến tiếp theo của đợt dịch lần này. Thị trường bất động sản sẽ chịu phụ thuộc trực tiếp theo tình hình diễn biến của dịch. 3 đợt Covid trước đó, giá bất động sản vẫn tăng lên ở nhiều phân khúc, thậm chí hình thành một cơn sốt đất trên diện rộng ngay đầu năm nay. Do đó bất động sản vẫn đang trong chu kỳ khó đoán định. Hai kịch bản có thể xảy ra với thị trường bất động sản. Kịch bản thứ nhất, làn sóng Covid thứ tư đang có những diễn biến phức tạp và thực tế thị trường bất động sản đang chịu một số ảnh hưởng tiêu cực. Trong gần nửa tháng qua, giao dịch và nhu cầu đã giảm, thị trường trầm lắng hơn. Nhiều sự kiện bán hàng bị dời lịch, các hoạt động quảng bá cho dự án mới cũng thưa thớt, không còn sôi động. Tuy nhiên đây chỉ là vấn đề tạm thời. Nếu dịch lần này tiếp tục được kiểm soát thành công trong thời gian ngắn hạn giống những đợt trước thì thị trường bất động sản sẽ vẫn giữ được sự ổn định và phục hồi sớm khi dịch được kiểm soát. Đối với những nhà đầu tư bất động sản trong nước, chúng ta đang có niềm tin rất lớn ở chính phủ. Niềm tin về làn sóng Covid thứ tư này sẽ tiếp tục được ứng phó thành công. Bên cạnh đó, nhà đầu tư đã quen vấn đề này rồi và ít nhiều có tâm lý chuẩn bị để thích ứng. Nói cách khác, thị trường bất động sản cũng đang dần hình thành tâm lý sống chung với dịch. Bản thân các doanh nghiệp bất động sản cũng đã tự trang bị cho mình những phương án linh hoạt để chủ động ứng phó khi có các đợt dịch bùng nổ chứ không còn rơi vào thế bị động như đợt dịch trước đây. Còn kịch bản thứ hai, nếu tình trạng dịch Covid-19 kéo dài đến hết năm nay thì lẽ dĩ nhiên bất động sản sẽ khó khăn hơn rất nhiều bởi điều này đã vượt ngưỡng chịu đựng của thị trường. Dịch bệnh kéo dài dẫn đến việc giãn cách xã hội, từ đó kéo theo tất cả các ngành kinh tế tê liệt chứ không riêng gì bất động sản. Khi nền kinh tế tăng trưởng thấp, nguồn vốn tái đầu tư cho bất động sản sẽ giảm mạnh, lượng cầu và cung đều giảm. Sẽ có hiện tượng bất động sản giảm giá mạnh do hiện tượng bán tháo từ những nhà đầu tư bất động sản cá nhân bị áp lực dòng tiền, lãi vay bên cạnh đó.
NDT thứ cấp không thể thanh khoản và thoát hàng khiến thị trường rơi vào trạng thái trì trệ, thậm chí có thể dẫn đến đóng băng. Nếu kịch bản xấu này xảy ra, chúng ta phải mất một thời gian rất dài để có thể đưa thị trường trở lại ổn định, chứ chưa nói đến sôi động. Tôi tin tưởng ở kịch thứ nhất, bởi vì qua 3 đợt dịch trước, điều kiện kinh tế và khả năng khống chế dịch bệnh đã tạo nên một hình ảnh mới của Việt Nam về năng lực quản trị công, quản trị nền kinh tế. Sự tăng trưởng kinh tế của Việt Nam khẳng định đây tiếp tục là điểm đến thuận lợi của dòng vốn trong tương lai. Điều này không chỉ khiến cho vị thế Việt Nam nâng cao trong mắt bạn bè quốc tế mà chúng ta còn trở thành một điểm đầu tư an toàn của thế giới, ông Toàn nhấn mạnh. Theo bà Nguyễn Hương, CEO Đại Phúc Land, hiện tại do ảnh hưởng tình hình dịch bệnh kéo dài nên dòng tiền sẽ chậm lại. Sẽ có hiện tượng giảm cục bộ ở một số phân khúc, đặc biệt là các sản phẩm thuần về nhu cầu đầu tư do hiện tượng bán cắt lỗ. Thanh khoản thị trường theo đó sẽ giảm xuống. Tuy nhiên, tâm lý người dân tích trữ tài sản trong bất động sản vẫn rất cao. Cuối quý 2, đầu quý 3 năm 2021 thị trường sẽ chậm và tâm lý nhà đầu tư ở trạng thái thận trọng do ảnh hưởng dịch bệnh, nhưng hy vọng quý 4 năm 2021 sẽ có sự tăng tốc nếu dịch bệnh được kiểm soát và triển khai chích vaccine diện rộng. Cảm ơn anh chị và các bạn đã theo dõi video đến thời điểm này. Thì anh chị và các bạn cũng đã nhìn nhận được những cái diễn biến sắp tới theo dự kiến với hai kịch bản là nếu dịch Covid kiểm soát được hay không, thì anh chị và các bạn hãy nhìn nhận và đưa ra cái quyết định đầu tư thật là xứng đáng nha. Đức Nhân chúc anh chị và các bạn đầu tư hiệu quả trong thời gian sắp tới. Và nếu mà anh chị các bạn nào đang quan tâm đầu tư ở thị trường bất động sản ở những cái vùng ven lân cận của thành phố Hồ Chí Minh như là Long Thành, Bình Dương, Bình Phước hay là Phú Mỹ hoặc là Long An hoặc là Bảo Lộc, Lâm Đồng, thì nếu có nhu cầu đầu tư hoặc là muốn chia sẻ một thông tin gì đó thì hãy liên hệ cho Đức Nhân để Đức Nhân có thể hỗ trợ và giúp đỡ anh chị đầu tư bất động sản hiệu quả hơn. Cảm ơn anh chị và các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.